chào mừng các bạn đến với kênh Sương Cooking Food. Nay Sương chia sẻ cách làm món sườn non nướng mật ong, một hương vị thơm ngon dễ làm. Đây là món ăn được nhiều người yêu thích, nhất là trẻ nhỏ. Mời các bạn xem và thực hiện với mình ha. Ở đây Sương mua là 800g sườn non nha các bạn. Sương mua cái khúc giữa của miếng sườn non á. Sườn non để có cái khúc giữa, cái cánh buồm á, mình mua cái khúc giữa thì cái phần xương nó nhỏ, cái phần thịt nó nhiều ha các bạn. Khi mình nướng nó sẽ ngon mà nó mềm hơn ha. Nhất là có khi là nhà mình có con nít á, thì mình mua cái khúc giữa đó mình nướng sẽ ngon mà nó mềm nha các bạn. Ở đây mình có 800g là mình đã rửa sạch sẽ với muối ha. Mình để ráo. Và mình có ớt hành tím, tỏi và ít hành lá và một quả cam. Mình ăn kèm đồ chua ở đây là có một cái củ cà rốt và một cái củ cải trắng ha. Đầu hành trắng thì mình cắt ra ha. Cái phần hành lá thì mình cắt hành lá, mình cắt nhuyễn để lát mình làm mỡ hành ha. Tỏi thì mình đập dập, mình cắt nhuyễn như thế này ha. Hành tím với đầu hành trắng thì mình cũng làm tương tự như vậy nha các bạn. Cam mình cắt đôi, lấy nửa trái vắt lấy nước ha. Những nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong, giờ mình ướp thịt nha các bạn. Mình cho vào đây một muỗng canh dầu hào, cho hết cái phần đầu hành trắng vào luôn ha. Một muỗng tỏi, một muỗng hành tím, một muỗng canh sữa đặc, 2 muỗng canh nước cam, 1 muỗng nước tương, 2 muỗng canh nước mắm. Các bạn cho 2 muỗng lưng thôi ha. Nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh dầu, 2 muỗng canh mật ong. Không có mật ong thì các bạn thay thế bằng 2 muỗng đường cát ha. Lúc này các bạn khuấy đều lên ha. Mình dùng cái muỗng mình khuấy đều lên cái hỗn hợp để mình ướp thịt nha các bạn. Mình cho hết cái phần sườn vào luôn ha. Lúc này mình trộn đều, tho đều để cho cái phần sườn mình nó ướp đều cho nó thấm cái gia vị nha các bạn. Lúc này các bạn đã trộn đều cho nó thấm rồi thì mình đậy lại, mình để vào ngăn mát tủ lạnh, mình để 1 đến 2 giờ đồng hồ ha các bạn. Nếu mà mình có thời gian lâu thì mình ướp qua đêm mình nướng nó sẽ ngon hơn nha các bạn ha. Mình đậy nắp lại, mình để vào ngăn mát tủ lạnh 1 đến 2 giờ nữa mình mang ra để mình nướng ha. Củ cải thì mình cắt đôi ha, rồi mình cắt lát ra thế này, rồi mình cắt sợi như thế này nha các bạn. Và cà rốt mình cũng làm tương tự như vậy luôn ha. Mình cắt này để mình ngâm chua á. Cải các bạn cắt xong mình cho vào cái tô ha. Mình cho vào đây tí xíu muối ha các bạn, để mình bóp cho cái phần củ cải của mình nó ra bớt cái vị cay vị nồng của củ cải ha. Rồi mình cho nước vào để mình rửa nha các bạn. Mình rửa rồi mình để ráo ha. Cà rốt thì mình cũng cho chút muối vào rửa để ráo luôn ha các bạn. Mình cho vào đây là nửa chén giấm. Mình dùng ở đây là giấm nuôi nha các bạn. Và nửa chén nước ha, với 4 muỗng canh đường ha các bạn. Và một tí xíu muối ha. Mình nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi lên nha các bạn. Rồi mình để nguội ha. Cải của mình nó cũng đã ráo nước nè, giấm của mình nó cũng đã nguội rồi ha các bạn. Giờ thì mình chuẩn bị vào đây một cái thau nha. Mình cho hết cái phần củ cải và cà rốt vào luôn nha các bạn. Rồi mình chế hết cái phần nước giấm này vào luôn ha. Rồi các bạn dùng cái đôi đũa mình đè cho nó cái phần củ cải với cà rốt cho nó ngập cái mặt nước giấm nha các bạn. Mình đậy nắp lại, mình để ở đây ha, cho nó thấm.
Sườn của mình xeo 2 giờ nè các bạn. Giờ thì sườn của mình cũng đã thấm đều gia vị rồi ha. Giờ mình mang mình đi nướng nha. Mình cho vào lò chiên không dầu mình nướng nha các bạn. Mình xếp hết cái phần sườn này vào ha, để mình nướng. Các bạn xếp hết xong rồi mình múc cái phần mà nước ướp thịt đó các bạn, mình rưới lên ha, để cho cái phần sườn của mình khi mình nướng nó được mềm mại mà nó không có bị khô nha các bạn. Rồi mình cho vào đây, mình để 160 ha, mình nướng trong vòng 15 phút nha các bạn. Sau 15 phút mình đã lấy sườn của mình giờ nó đã vàng nè các bạn. Giờ mình dùng đũa mình trở qua cái mặt bên kia ha, rồi mình nướng. Mình cũng để nhiệt độ là 160 nha các bạn. Mình nướng trong vòng 15 phút nữa ha. Lúc này mình trở đều sườn xong, mình cũng rưới thêm cái phần nước úp thịt. Cái bí quyết mà để cho cái sườn nướng của mình nó mềm mại mà nó ngon đó nha các bạn. Nó không, khi mình nướng xong nó không có bị khô ha. Mình tiếp tục mình nướng thêm 15 phút nữa nha các bạn ha. Ở đây là mình dùng một cái ớt sừng nha các bạn. Mình cắt, mình lấy nửa trái ha, mình bỏ hạt nha các bạn. Rồi mình cắt ra sợi sợi như vậy, rồi mình băm nhỏ ha, mình cắt nhuyễn. Và 2 cái ớt hiểm cũng vậy, mình cắt cho thiệt nhuyễn để mình làm nước chấm ha. Và các bạn nào không ăn cay thì mình bớt ớt hiểm lại ha. Và tỏi mình cũng làm tương tự như vậy luôn ha. Đây là hành tỏi mình đã làm xong, mình cho một cái chén, mình cho vào đây chừng khoảng 2 muỗng canh đường và 3 muỗng canh nước mắm nha các bạn. Và 2 muỗng nước lọc và 2 muỗng nước cốt chanh luôn ha. Đây là mình ăn mắm chua ngọt, mình thêm 1 muỗng canh đường nữa nha các bạn. Lúc này mình đánh đều lên ha. Mình cho cái phần ớt tỏi hồi nãy đó mình cho vào luôn, mình đánh đều để cho mắm của mình nó tan đều những cái hỗn hợp đường ha, ít dầu ăn. Và cho cái phần hành lá hồi nãy đó, mình chế cái dầu hành nó vừa nóng tới ha, thiệt sôi nha các bạn. Rồi mình cho chút xíu muối và chút xíu đường ha, mình đánh đều để cho cái phần dầu hành của mình nó giữ được cái màu xanh đó, nó đẹp mà nó ngon nha các bạn. Đây, sau 30 phút sườn của mình nó đã chín và đã vàng ươm, màu rất là đẹp và rất là thơm ngon luôn á các bạn. Giờ mình gắp ra đĩa nữa ha, là thưởng thức. Đây là mình để sẵn sẵn cái dĩa salad ha, mình gắp sườn ra, mình cho ít mỡ hành lên ha các bạn. Hôm nay nhà mình ăn cơm cho nên mình làm mỡ hành, dầu hành ha. Các bạn, sườn nướng này mình có thể ăn với cơm hoặc là bánh hỏi hoặc là bún, tùy ở các bạn ha. Món này mình ăn với bún, bánh hỏi và cơm đều ngon ha các bạn. Đây là món sườn nướng mật ong của mình đã hoàn thành. Các bạn thấy không, miếng sườn của mình rất là, để mình cắt cho các bạn xem, miếng sườn của mình rất là mềm ha, không có bị khô, rất là ngon, rất là thơm đó các bạn. Với những bước đơn giản, chúng ta đã có món sườn nướng mật ong đậm vị, vàng ươm và đẹp mắt, mà còn thơm ngon, cùng nhau thưởng thức với người thân, bạn bè để bữa cơm của mình thêm ấm cúng và vui vẻ ha. Chúc các bạn làm thành công. Sương cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn video lần sau. Bye bye.